7 nè. Ở cuối cái giai đoạn mà của năm đầu của chương trình mà trung học cơ sở đó thì các bạn đã được học cái hỗn số rồi nhé, số thập phân nè. Như vậy thì sao? Mình dùng cái cách đó để mình so sánh phân số. Ví dụ nè, tức là hỗn số nè, số thập phân nè. Ví dụ mình có các phân số 7 phần 5, 9 phần 2, 11 phần 2. Mình có sau đây 7 phần 5 á, tức là 7 là mình chia cho 5 thì mình bằng 1 dư 2. 9 phần 2 tức là mình lấy 9 chia cho 2 thì mình sẽ bằng bao nhiêu? Là 4 và dư 1. 11 phần 2 tức là mình lấy 11 chia cho 2 thì nó bằng là 5 và dư 1. Như vậy thì sao? Từ đây mình sẽ suy ra cái gì? Suy ra là 5 nó sẽ bằng là gì các bạn? Nó là bằng 1 2 phần 5. 9 phần 2 thì nó sẽ bằng là 4 1 phần 2. 11 phần 2 thì nó bằng là 5 1 phần 2. Ta thấy nè, các phần nguyên á, 5 4 1 5 thì nó lớn hơn 4, lớn hơn 1. Cho nên mình suy ra cái gì? Suy ra 5 là 5 1 phần 2 nó lớn hơn 4 1 phần 2 lớn hơn 1 2 phần 5. Từ đó mình đưa ra kết quả 5 1 phần 2 thì nó ứng với gì? 11 phần 2 lớn hơn 4 1 phần 2 9 là 9 phần 2 và lớn hơn 7 phần 5. Đó là cái cách mà các bạn dùng hỗn số nha. Rồi bây giờ các bạn không thích dùng hỗn số mà mình dùng số thập phân. Đây cũng ứng cái bài này thì sau này ta thấy nè, mình có 7 phần 5 nè, tức là nó bằng cái gì? Tức là 7 nè chia cho 5 nè thì ở đây là nó bằng bao nhiêu? 1,4. 9 phần 2 thì là gì? 9 chia cho 2 nè, ở đây nó là 4,5. 11 phần 2 tức là 11 chia cho 2 nè thì là nó bằng 5,5. Vậy mình tiến hành so sánh nè. Đây 1,4 nè nhỏ hơn 4,5, nhỏ hơn 5,5. Đó là do sao các bạn? Do 1 nhỏ hơn 4, nhỏ hơn 5 nha. Cho nên mình có cái gì? Mình sẽ suy ra đây, nhỏ nhất là 7 phần 5, nhỏ hơn 9 phần 2 và nhỏ hơn 11 phần 2.
Đó là cái cách mà mình dùng số thập phân. Với mấy phân số phức tạp á, các bạn có thể dùng cái máy tính cầm tay của mình á, cái máy Casio đó, các bạn bấm ra nó ra kết quả, từ kết quả các bạn so sánh. Còn trường hợp mà các bạn mà không được sử dụng máy tính cầm tay thì các bạn tính ra mình ra con số là gần đúng, từ con số gần đúng đó mình dùng nó để so sánh. Mình qua cách 8 nha. Tức là cách 8 á, mình dùng cái số trung gian. Cái cách này thì các bạn là sử dụng mà với trường hợp là mình đã học qua cái số hữu tỉ rồi nha. Tức là đối với cái số hữu tỉ này, mình ví dụ mình có hai phân số A bằng 2025 phần 2026 và cái phân số B thì nó bằng là 2027 phần 2026. Con số trung gian mình ở đây đó là mình dùng số 1. Mình thấy nè các bạn, con số 2025 phần 2026 nè là nó nhỏ hơn 1. Còn 2027 phần 2026 thì nó lớn hơn 1. Như vậy số trung gian của mình là con số 1. Đây A thì nó nhỏ hơn 1. B nó lại lớn hơn 1. Mình sẽ suy ra A nhỏ hơn 1 và nhỏ hơn B. Như vậy chỗ này mình suy ra A ứng với phân số là gì? 2025 phần 2026 nhỏ hơn 2027 phần 2026. Đó là trường hợp đối với những con số hữu tỉ thì các bạn dùng cách này cũng khá nhanh nha. Chúng ta đi đến cách 9. Ví dụ mình có cái bài toán này nè, cho x lớn hơn 0, mình có hai phân số m nó bằng là x cho x cộng 1 và cái phân số n bằng x cộng 1 chia cho x cộng 2. Vì x lớn hơn 0 các bạn thấy x cộng 1 lớn hơn 0, x cộng 2 lớn hơn 0. Tức là mẫu đã khác 0 rồi. Như vậy các bạn sao? Mình xét nè, m trừ cho n thì mình bằng x chia cho x cộng 1, x cộng 1 chia cho x cộng 2. Đây mình bằng quy đồng nó luôn. Mình có là gì? X cộng 1 nhân cho x cộng 2. Ở đây x nhân cho x cộng 2 trừ x cộng 1 nhân cho x cộng 1. X bình phương cộng cho 2x
trừ, ở đây là gì các bạn, mình tính nháp ở ngoài là x cộng 1 tất cả bình phương là nó bằng x bình phương là cộng 2x cộng cho 1. Như vậy rút trừ ngoài mình đảo dấu lại hết, trừ cho x bình phương, trừ 2x trừ 1, ở dưới thì x cộng 1 x cộng 2. Rút gọn lại mình sẽ có gì, x bình phương mất 2x mất trừ 1, tới đây đưa dấu trừ nó ra ngoài. Kết quả so sánh của mình vậy nè, x lớn hơn 0 điều kiện đề bài cho nên mình thấy sao, mình sẽ suy ra x lớn hơn 0 rồi, biểu thức x cộng 1 nhân với x cộng 2 là lớn hơn 0, đây là dấu âm, như vậy thì sao, kết quả m trừ n nó đã nhỏ hơn 0, như vậy suy ra là gì, m trừ cho n này nhỏ hơn 0, từ đó mình suy ra là m nhỏ hơn n. Hay m lớn với phân số là x chia cho x cộng 1 nó nhỏ hơn x cộng 1 chia cho x cộng 2. Bây giờ các bạn ở nhà đó, các bạn làm thử trường hợp này nè, các bạn thử nha, x nhỏ hơn 0, cũng dạng bài toán này mình có hai phân số là m bằng x chia với x cộng 1 và n bằng x cộng 1 với cộng 2, nhưng mà trường hợp các bạn làm ở trường hợp mình cho là x nhỏ hơn 0. Cái trường hợp bằng 0 thì các bạn thấy vô các bạn giải biết rồi. Và một cái trường hợp nữa mình bây giờ sao mình kết hợp với cái trường hợp là sao, lúc đó là x không cần điều kiện gì hết, tức là x thuộc dắt đi. Đó, các bạn làm thử một cái bài x thuộc dắt là cái bài tổng hợp giữa x nhỏ hơn 0, x bằng 0 và x lớn hơn 0. Nếu mà phát hiện vấn đề nào thì các bạn comment ở dưới ha, để chúng ta cùng nghiên cứu tiếp. Đó là một số cách cơ bản để các bạn áp dụng vào giải một số bài tập cho nó nhanh. Khi giải bài tập thì các bạn chú ý một cái điểm như thế này nè, chú ý nè, nếu mình có nhiều cái phân số phức tạp, tức là mình có nè số âm, số dương, số hữu tỷ, căn thức vân vân á, thì các bạn lại nên tách nó ra thành 4 nhóm. Ở đây mình lấy số 0 ha, ở đây số trừ 1, thì các bạn sẽ có 4 nhóm. Nhóm thứ nhất nè, nhóm thứ hai nè, nhóm thứ ba, nhóm thứ tư. Các bạn nhẩm ra cái bài toán mình nhiều phân số phức tạp, những phân số nào nó nhỏ hơn trừ 1 các bạn nó đưa vô một cái nhóm 1, tức là những phân số này nó nhỏ hơn trừ 1, rồi mình gom những phân số mà nó lớn hơn trừ 1 và nhỏ hơn 0. Trừ 1 lớn hơn phân số và nhỏ hơn 0. Mình lại gom những cái phân số mà nó lớn hơn 0, nhỏ hơn 1.
và các phân số còn lại thì là lớn hơn 1. Như vậy thì mình sẽ giải 4 bài toán nhỏ. Trong 4 bài toán nhỏ mình sẽ có sắp xếp những phân số lớn hơn hoặc nhỏ hơn tính với từng nhóm. Nhưng mà một cái điều mà bao giờ cũng cố định nữa là mình sẽ có cái gì, là cái nhóm 1 nè nó nhỏ hơn nhóm 2, nhỏ hơn nhóm 3 và nhỏ hơn nhóm 4. Rồi, chuyên đề của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Các bạn về coi kỹ lại bài này nha. Chào các bạn.